Đàm Tùng Vận chia sẻ mái tóc bạc và chiếc váy trắng của cô gây sốt, nhưng bạn có thực sự hiểu được lời tạm biệt của cô ấy. Ngày 4 tháng 1, Đàm Tùng Vận đăng tải một bức ảnh kèm dòng chú thích: tôi đã thầm ước một điều với các vị thần. Hình ảnh cô nàng với mái tóc trắng nhạt nổi bật trên nền nước xanh mát dường như là sự liên tưởng đến nhân vật của mình trong bộ phim truyền hình mới, Tiêu Dao. Dòng chú thích có thể được lấy cảm hứng từ lời thoại trong phim, khéo léo hé lộ cảm xúc của nhân vật. Nữ chính trong phim sẽ nhuộm tóc trắng ở những phân đoạn sau, và loạt ảnh này hoàn toàn phù hợp với số phận của nhân vật, thể hiện sự yếu đuối và nặng trĩu trong lòng cô. Màn hình tôi tràn ngập hình ảnh Đàm Tùng Vận với mái tóc bạc. Cô ấy lặng lẽ diện một chiếc váy trắng, kết hợp với mái tóc dài trắng như tuyết, thực sự thanh thoát. Nhưng sau khi nhìn một lúc, tôi cảm thấy lần này không chỉ đơn thuần là xinh đẹp, nó giống như một sự nổi loạn thầm lặng hơn. Hãy nhớ lại, những từ ngữ nào hiện lên trong đầu bạn khi nghĩ về Đàm Tùng Vận? Trẻ con, ngọt ngào, mặt baby. Những vai diễn và trang phục trước đây của cô ấy chắc chắn phản ánh điều này. Nhưng lần này, mái tóc bạc của cô ấy, với vẻ ngoài lạnh lùng và kiên quyết, đột nhiên xé toạc những nhãn mác ngọt ngào từ quá khứ. Tôi có một người bạn mà tủ quần áo đầy ắp các loại váy hoa. Năm ngoái, vào sinh nhật lần thứ 30, cô ấy đột nhiên cắt tóc ngắn và mượt mà, đồng thời mua vài bộ vest đen mà trước đây chưa từng mặc. Cô ấy nói không phải là cô ấy không thích họa tiết hoa, mà là cô ấy muốn cho cả thế giới thấy rằng mình có thể diện được nhiều phong cách khác nhau. Sự trưởng thành đẹp nhất là học cách giải phóng bản thân. Đàm Tùng Vận dường như đang làm điều tương tự, cô ấy đã vượt xa hình ảnh em gái quốc dân từ lâu. Hãy nhìn vào những vai diễn cô ấy đảm nhận kể từ đó, và những bộ trang phục thảm đỏ thanh lịch và mạnh mẽ khác nhau của cô ấy từng bước một. Cô ấy đã tạo dấu ấn riêng. Lần này, chiếc váy trắng cổ yếm tôn lên vẻ đẹp thanh thoát của cô, và mái tóc trắng là một tuyên bố trực quan: tôi không cần phải mãi ngọt ngào, tôi có thể là bất cứ điều gì tôi muốn. Chiếc váy trắng là lớp áo giáp, mái tóc trắng là lá cờ. Vì vậy, đừng chỉ tập trung vào mái tóc trắng của cô ấy và nói thật thanh thoát. Đây có lẽ là một cô gái đang nói lời tạm biệt với một giai đoạn nhất định của bản thân theo cách nhẹ nhàng nhưng dũng cảm nhất. Cô ấy không phủ nhận quá khứ, mà đang trang trọng tự khẳng định mình, tuyên bố sẽ đảm nhận nhiều vai trò đa dạng hơn trong tương lai. Trong ảnh, những ngón tay của Đàm Tùng Vận nhẹ nhàng chạm vào mặt nước xanh gợn sóng, mái tóc trắng nhạt buông xuống vai, tay áo voan mỏng khẽ lay động theo dòng nước. Mái tóc trắng này có thể là kết quả của những trải nghiệm mà nhân vật phải trải qua trong Tiêu Dao, nơi mái tóc đen tự nhiên của cô dần dần chuyển sang màu trắng. Những động tác của cô khi chạm vào nước cũng vô cùng chậm rãi, như thể đang cẩn thận bảo vệ những cảm xúc sâu kín trong trái tim nhân vật. Trong cận cảnh, ánh sáng xanh dịu mát nhẹ nhàng bao phủ một bên khuôn mặt cô, mái tóc trắng nhạt buông xuống bên má, ánh mắt hơi cụp xuống của cô hoàn toàn phù hợp với giọng điệu của chú thích, gợi lên một ước muốn thầm kín. Giọng điệu này phản ánh rõ trạng thái hướng nội của nhân vật sau khi trải qua nhiều biến động, thậm chí còn ngần ngại nói to khi ước nguyện, chỉ thì thầm những mong muốn của mình với các vị thần. Cô ấy khéo léo truyền tải cảm xúc của nhân vật qua đôi mắt, mái tóc trắng nhạt buông tự nhiên trên vai, ánh sáng xanh lấp lánh ở phần đuôi. Cô khẽ liếc nhìn máy ảnh, ánh mắt phảng phất vẻ rụt rè. Trong đời thực, Đàm Tùng Vận thường để tóc đen, nở nụ cười ngọt ngào và có vẻ ngoài vô tư. Kiểu tóc trắng nhạt này đã thay đổi một cách tinh tế ánh mắt và khí chất của cô, như thể cô đã hóa thân thành một nhân vật trong Tiêu Dao, một người sau khi trải qua giông bão không còn là Đàm Tùng Vận dịu dàng của cuộc sống thường nhật nữa. Cô tựa vào bậc thềm bên bờ nước, tay áo mỏng manh chạm nhẹ mặt nước, mái tóc trắng nhạt khẽ lay động theo những gợn sóng. Mái tóc bạc trắng ấy đóng vai trò như một ranh giới phân chia giữa con người thật của cô và nhân vật trên màn ảnh. Ngoài đời, Đàm Tùng Vận vẫn là cô gái ngọt ngào và tràn đầy sức sống, với mái tóc đen, nụ cười rạng rỡ, và ngay cả khi mặc áo nỉ cũng khiến cô trông dịu dàng và đáng yêu. Nhưng trong Tiêu Dao, cô mang một gánh nặng lớn, ngay cả cử động cũng chậm rãi, như thể đang suy tư những suy nghĩ sâu kín của nhân vật. Sự tương phản khiến người ta tự hỏi, liệu sự ngọt ngào vô tư của cô ngoài đời có cuốn hút hơn, hay mái tóc bạc trắng đầy kịch tính, che giấu những cảm xúc phức tạp, lại lay động hơn? Cô cúi đầu, mái tóc bạc trắng trông mềm mại và bồng bềnh trong ánh sáng xanh dịu mát, những lọn tóc nhẹ nhàng buông xuống trước mặt. Mái tóc bạc này rõ ràng là biểu tượng cho số phận của nhân vật, có lẽ đó là kết quả của việc chịu đựng gian khổ và dần dần bạc trắng trong khi chờ đợi một suy nghĩ đặc biệt hay một ai đó. Ngoài đời, cô luôn hoạt bát và vui vẻ, nhưng việc cúi đầu dường như che giấu sự nặng nề của nhân vật trong từng lọn tóc, khiến ngay cả ánh sáng cũng trở nên mờ ảo và không thực. Tạo hình của Đàm Tùng Vận trong bộ phim truyền hình mới, Tiêu Dao, nhanh chóng trở thành chủ đề nóng trên mạng xã hội ngay khi ra mắt. Nhân vật, Tiêu Dao, của cô xuất hiện trong bộ trang phục màu vàng tươi sáng, với kiểu tóc búi đôi hoặc tết bím năng động, được tô điểm bằng duy băng đỏ và những hạt cườm tinh tế. Tổng thể tạo nên vẻ ngoài tươi tắn và sống động, tràn đầy nét quyến rũ của võ hiệp cổ điển.
Hình ảnh này rất phù hợp với hình ảnh kinh điển của Hoàng Dung trong tiểu thuyết của Kim Dung. Trong tâm trí người xem, đặc biệt là màu sắc trang phục và kiểu tóc có sự tương đồng đáng kinh ngạc với hình tượng Hoàng Dung do Chu Ân thủ vai, ngay lập tức đưa người xem trở lại thế giới võ hiệp của huyền thoại Xạ Điêu. Với gương mặt trẻ trung và vẻ đẹp tự nhiên, Đàm Tùng Vận đã thể hiện hoàn hảo nhân vật, tiêu dao, duyên dáng và nhanh trí. Ánh mắt cô ấy đảo quanh với vẻ tinh nghịch, trong khi những giọt nước mắt giả vờ lại hé lộ sự ngây thơ. Ngay cả cử chỉ nhỏ nhất của đôi tay xoay sợi dây cũng đầy kịch tính, khiến cô nhận được lời khen ngợi từ cư dân mạng là hiện thân hoàn hảo của Hoàng Dung trong tiểu thuyết. Nhiều bức ảnh thậm chí còn được cho là phù hợp với phim võ thuật, thể hiện mức độ trung thực cao với nhân vật gốc và sự yêu thích sâu sắc của khán giả. Điều đáng khen ngợi hơn nữa là màn trình diễn đột phá của cô. Đàm Tùng Vận vào vai hai nhân vật, Tiêu Dao, một thần đồng kinh doanh kỳ quặc và thông minh, và Ninh Anh, một công chúa lạnh lùng và kiên quyết của một vương quốc sụp đổ. Cô ấy chuyển đổi liền mạch giữa hai tính cách trái ngược này, ánh mắt chuyển từ lấp lánh rực lửa sang rực rỡ kiên định. Màn trình diễn tinh tế này đã nhận được lời khen ngợi từ người xem vì sự tương phản thần thánh. Quá trình trưởng thành này phản ánh sự biến đổi của Hoàng Dung từ một cô gái trên đảo Đào Hoa trở thành người bảo vệ Tương Dương, mang lại cho nhân vật một tâm hồn sâu sắc. Tuy nhiên, giữa những cuộc tranh luận sôi nổi, cũng có những ý kiến trái chiều xuất hiện. Một số khán giả cảm thấy tính khí của Đàm Tùng Vận quá mềm mại và ngây thơ, thiếu đi những tầng lớp phức tạp trong tính cách, 3 phần tinh nghịch, 7 phần chính nghĩa của Hoàng Dung, và có vẻ hơi mỏng manh so với hình ảnh Hoàng Dung sống động và quyến rũ do Barbara Yung thủ vai. Hơn nữa, giọng lồng tiếng của cô bị chỉ trích là nghe hiện đại, và giọng nói đôi khi chói tai hoặc không rõ ràng trong các cảnh hành động, ảnh hưởng đến bầu không khí nhập vai của bộ phim cổ trang và trở thành điểm gây tranh cãi. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng Đàm Tùng Vận đã thành công trong việc tạo nên hình ảnh sống động và đa chiều của Hoàng Dung thông qua những biểu cảm tinh tế trên khuôn mặt và ngôn ngữ cơ thể, cho dù đó là sự nhanh trí khi sử dụng bàn tính để đỡ vũ khí giấu kín hay sự ngây thơ duyên dáng khi trêu chọc yêu vương. Cô đã thổi hồn vào nhân vật trên màn ảnh. Cô đã chứng minh rằng gương mặt trẻ thơ không chỉ dành cho những cô gái ngọt ngào, nó cũng có thể thể hiện được trí tuệ, lòng dũng cảm và trách nhiệm của một nữ anh hùng võ thuật. Khi ánh sáng mờ dần, đường nét mái tóc trắng nhạt của cô trở nên mềm mại hơn, khiến dáng người cô trông càng nhẹ nhàng hơn. Vẻ mờ ảo này dường như che giấu một bí mật trong lòng nhân vật. Trong Vô Tư, nhân vật của cô sau này đã giấu kín mọi cảm xúc và bí mật của mình trong mái tóc trắng này, thậm chí còn thầm ước nguyện, ngoài đời, cô ấy chưa bao giờ che giấu cảm xúc của mình. Nụ cười và sự ngọt ngào luôn hiện hữu trên khuôn mặt cô. Tuy nhiên, trong những bức ảnh này, cô ấy trông giống như hình ảnh của nhân vật trong phim, che giấu mọi cảm xúc và sức nặng của câu chuyện. Bài đăng này không chỉ đơn thuần là quảng bá hay tiếp thị. Đàm Tùng Vận đã khéo léo lồng ghép nhân vật trong Vô Tư, người có mái tóc bạc trắng do số phận thay đổi, vào phần chú thích. Cô gạt bỏ sự ngọt ngào ngoài đời thực, hóa thân vào nhân vật, khoác lên mình mái tóc trắng nhạt và thì thầm ước nguyện với thần linh. Hóa ra, sức hút của cô không chỉ đến từ nụ cười thường ngày mà còn từ khả năng gánh vác trọng trách của nhân vật, đắm mình trong sức nặng của câu chuyện. Dù là vẻ ngoài dịu dàng hay vẻ đẹp với mái tóc bạc trắng, bà ấy đều sở hữu một sức hút độc đáo khiến người ta không thể rời mắt. Một bước đột phá thực sự không phải là trở thành người khác mà là cuối cùng sống trọn vẹn với chính mình. Từ một cô gái ngọt ngào đến một nữ thần, cô ấy đã bước đi trên con đường này một cách tuyệt đẹp.